Mến chào các em đã đến với hướng dẫn học tin học lớp 3, bộ sách giáo khoa kết nối tri thức với cuộc sống. Ở video này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu bài số 3 của chủ đề A, máy tính và em. Mục tiêu của bài học ngày hôm nay gồm có 3 mục tiêu. Thứ nhất là sau khi học xong bài này em sẽ nhận dạng và phân biệt được hình dạng thường gặp của những máy tính thông dụng. Thứ hai là em sẽ nêu sơ lược chức năng của các thành phần máy tính. Thứ ba, em biết thực hiện các quy tắc an toàn về điện và có ý thức đề phòng tai nạn. Trước khi vào bài học thì chúng ta sẽ cùng nhau chơi một trò chơi ha. Trò chơi có tên là ai nhanh ai đúng. Câu hỏi của trò chơi như sau. Em hãy kể tên các bộ phận của máy tính để bàn mà em biết. Rồi em có thể để lại đáp án ở trong phần bình luận. Nếu như em không trả lời được thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với phần bài học của ngày hôm nay ha. Ở phần khám phá bài học thì có 3 nội dung. Thứ nhất chúng ta sẽ tìm hiểu đó là các bộ phận cơ bản của máy tính để bàn. Thứ hai là chúng ta sẽ tìm hiểu một số loại máy tính thông dụng khác. Và thứ ba chúng ta sẽ tìm hiểu an toàn về điện khi sử dụng máy tính. Bây giờ chúng ta sẽ đến với nội dung đầu tiên. Các bộ phận cơ bản của máy tính để bàn. Rồi em mở sách giáo khoa trang số 13 đọc cho cô hoạt động số 1 nào. Các bộ phận cơ bản của máy tính để bàn là gì? Ở hình số 8, các bộ phận cơ bản của máy tính để bàn thì người ta có đánh số 1, 2, 3, 4 và nhiệm vụ của em sẽ là gọi tên các bộ phận này. Rồi số 1 đơn giản đúng không? Đó chính là màn hình. Số 2 là thân máy. Số 3 là bàn phím và số 4 chính là con chuột. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về chức năng của những bộ phận này ha. Bộ phận đầu tiên đó là bộ phận quan trọng nhất của máy tính. Bộ phận này đó là thân máy, bởi vì bên trong thân máy nó có chứa bộ xử lý. Bộ xử lý giống như bộ não của con người vậy, nó điều khiển mọi hoạt động của máy tính. Tiếp theo đó là bộ phận xuất thông tin ra ngoài màn hình. Nó giống như một cái tivi, nó là nơi hiển thị kết quả làm việc của máy tính. Nhờ màn hình mà chúng ta biết được máy tính đã xử lý thông tin như thế nào và cho kết quả như thế nào. Bộ phận thứ ba đó là bàn phím, có rất nhiều hàng phím và chúng ta sẽ gõ các phím. Khi chúng ta gõ các phím thì phím sẽ gửi tín hiệu vào để cho máy tính xử lý. Bộ phận thứ tư cũng không kém phần quan trọng, sẽ rất khó khăn nếu như các em làm mất con chuột ha. Nếu như có con chuột thì các em có thể điều khiển máy tính một cách thuận tiện hơn rất nhiều. Như vậy nội dung cần nhớ ở mục 1 này chính là máy tính để bàn có các bộ phận cơ bản đó là thân máy, màn hình, bàn phím và con chuột. Ngoài những cái bộ phận cơ bản kể trên thì máy tính còn có thiết bị khác kèm theo như là loa để phát ra âm thanh từ máy tính, hoặc là máy in giúp chúng ta in thông tin dưới dạng giấy. Trước khi qua phần số 2 thì cô có 2 câu hỏi để kiểm tra lại xem em có nhớ gì không. Câu hỏi số 1 như sau. Các bộ phận cơ bản của máy tính để bàn là A. Màn hình, máy in, bàn phím. B. Màn hình, bàn phím, thân máy, chuột. C. Thân máy, loa, bàn phím. Rồi đáp án đúng đó chính là B. Có 4 bộ phận cơ bản của máy tính để bàn ha. Nếu như em quên thì em có thể quan sát lại cái hình cô vừa cho hiển thị đây. Màn hình, thân máy, màn hình đang ôm thân máy này. Rồi có bàn phím và chuột ở bên dưới. Câu hỏi số 2 dành cho em đó là theo em thì bộ phận nào sau đây của máy tính dùng để nhập thông tin vào trong máy để cho máy tính xử lý? A. Màn hình. B. Bàn phím và C. Thân máy. Dĩ nhiên là bàn phím rồi đúng không nào? Bàn phím giúp cho chúng ta có thể nhập thông tin vào trong máy để cho máy tính xử lý. Màn hình thì xuất dữ liệu ra ngoài và thân máy là nơi xử lý thông tin. Rồi mời các em đến với phần số 2, một số loại máy tính thông dụng khác. Theo em thì điện thoại thông minh với lại máy tính bảng, laptop có được gọi là máy tính hay không?
Muốn biết thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu hoạt động số 2 này ha. Rồi em hãy đọc cho cô sách giáo khoa trang số 15, hoạt động số 2, nhận biết các bộ phận của máy tính xách tay. Ở hình số 14 này thì cô có cho 4 cụm từ: thân máy, màn hình, chuột và bàn phím. Và cô đã đánh số 1, 2, 3, 4 trên hình. Rồi em hãy ghép các cụm từ này với lại các con số tương ứng dùm cho cô nha. Rồi đáp án đúng số 1 chính là màn hình. Đơn giản ha. Số 2 là thân máy, số 3 là bàn phím và số 4 chính là tấm di chuột hay còn gọi là tấm chạm, nó thay cho con chuột. Một số thiết bị như là máy tính xách tay, điện thoại thông minh và máy tính bảng thường thì sẽ được thiết kế thuận tiện cho việc di chuyển. Cho nên những cái bộ phận như là màn hình, bàn phím, chuột nó sẽ được tích hợp vào trong thân máy. Máy tính xách tay có vùng cảm ứng chuột và em sử dụng bằng cách là di ngón tay của mình lên trên vùng cảm ứng chuột này. Khi di ngón tay lên vùng cảm ứng chuột thì em thấy là con trỏ trên màn hình nó sẽ di chuyển theo. Điện thoại thông minh, máy tính bảng có màn hình cảm ứng. Màn hình cảm ứng nó đóng 3 chức năng. Thứ nhất đó là màn hình, thứ hai nó là chuột và thứ ba đó là bàn phím. Em cũng có thể dùng ngón tay để di chuyển trên màn hình thay cho con chuột và điều khiển các bàn phím ảo. Nội dung mà em cần ghi nhớ ở mục số 2 này đó chính là máy tính xách tay, máy tính bảng và điện thoại thông minh cũng có các bộ phận cơ bản như là máy tính để bàn. Đó là các bộ phận thân máy, màn hình, chuột và bàn phím. Tuy nhiên, bộ phận chuột và bàn phím của điện thoại thông minh thì nó lại được thay thế bởi một cái bộ phận khác. Vậy thì cô có câu hỏi đó là ôn lại. Rồi sau đây cô có câu hỏi ôn lại kiến thức nha. Theo em thì bộ phận nào của điện thoại thông minh thực hiện chức năng của chuột và bàn phím? Rồi, đáp án đó chính là màn hình cảm ứng. Màn hình cảm ứng nó có tới 3 chức năng ha, vừa là màn hình, vừa là chuột, vừa là bàn phím. Rồi phần nội dung cuối cùng của bài học đó chính là an toàn về điện khi sử dụng máy tính. Em hãy tìm hiểu kỹ phần nội dung này để tránh xảy ra tai nạn cho bản thân và cho các bạn. Rồi đọc dùm cho cô hoạt động 3, an toàn về điện ở sách giáo khoa trang số 16 và cho cô biết là hành động của mỗi bạn trong hình A với B sau đây là đúng hay là sai. Hãy giải thích tại sao. Em nhìn thấy là bạn ở hình A đang nắm rất là nhiều sợi dây điện và kéo đúng không? Trong khi đó ở hình B thì khi một bạn nhìn thấy phích cắm bị lỏng, bạn đã không tự ý cắm lại mà bạn đã gọi người lớn, cụ thể là gọi thầy giáo của mình. Như vậy thì hình A là hành động sai và hình B là hành động đúng. Chúng ta thấy phích cắm bị lỏng hoặc là có một cái điều gì đó liên quan đến điện thì chúng ta phải nhanh chóng báo ngay cho người lớn. Nếu ở trường thì em báo cho thầy cô. Nếu ở nhà thì em phải báo ngay cho cha mẹ. Sau đây là bảng nên và không nên em cần ghi nhớ để thực hiện được các quy tắc an toàn cho bản thân và cho mọi người. Ở cột nên thì chúng ta nên hỏi người lớn khi muốn bật hoặc tắt máy tính. Thông báo cho người lớn khi thấy các dây kết nối nó bị ngắt khỏi máy tính hoặc là bị lỏng, bị hở. Dùng khăn mềm hoặc chổi phủi bụi để vệ sinh máy tính. Giữ cho máy tính và khu vực xung quanh luôn sạch sẽ. Sạc đầy pin điện thoại thông minh, máy tính bảng trước khi sử dụng. Những điều em không nên làm đó là tự cắm hoặc tự rút các dây kết nối với ổ điện. Dùng tay hoặc các vật sắc nhọn cắm vào nguồn điện bởi vì nó sẽ làm cho điện giật và gây tử vong. Không dùng khăn ướt để lau máy tính vì nó cũng có thể làm điện giật. Ăn uống xung quanh khu vực để máy tính thì có thể làm đổ thức ăn vào trong máy tính, cũng sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Mà nếu mà nhẹ hơn thì sẽ làm hư máy tính. Vừa sạc vừa sử dụng máy tính, điện thoại thì có thể gây cháy nổ.
Như vậy nội dung em cần ghi nhớ ở phần số 3 này đó là bảo đảm an toàn về điện khi sử dụng máy tính. Những việc nên làm và những việc không nên làm, các em cố gắng ghi nhớ và thực hiện theo ha. Rồi cô có 2 câu hỏi nho nhỏ để ôn lại nội dung số 3 này. Câu số 1. Trong phòng thực hành khi phát hiện dây của chuột máy tính không được cắm vào máy tính thì em sẽ làm gì? A. Em cắm lại, cắm giùm cho thầy cô luôn. B. Em chỉ thông báo với thầy cô và nhờ thầy cô cắm giùm. C. Em lấy con chuột ra chơi luôn. Đáp án đúng đó chính là B. Em thông báo với thầy cô người lớn ha. Câu số 2. Để vệ sinh bàn phím và máy tính thì em nên sử dụng công cụ nào? Thứ nhất là sử dụng bình tưới cây, xịt trực tiếp vào trong bàn phím. Thứ hai là sử dụng khăn ướt. Thứ ba là dùng chổi phủi bụi để phủi. Như vậy đáp án đúng không gây nguy hiểm đó chính là dùng chổi phủi bụi. Nếu em dùng khăn ướt và bình xịt thì có thể bị điện giật nhé. Tiếp theo là phần luyện tập, cô có 3 bài tập ha. Mình sẽ ôn lại kiến thức của toàn bộ bài học ngày hôm nay. Bài số 1. Em hãy ghép mỗi mục ở cột A với một mục thích hợp ở cột B. Rồi, số 1 là màn hình, số 2 là bộ xử lý trong thân máy, số 3 là chuột và số 4 là bàn phím. Ở cột B thì mình có A. Chức năng nhập thông tin vào máy tính. B. Giúp cho em điều khiển máy tính thuận lợi hơn. C. Hiển thị kết quả làm việc và D là điều khiển hoạt động của máy tính. Đơn giản đúng không? Mình sẽ nối một màn hình với C. 2. Điều khiển mọi hoạt động của máy tính, đó là D. 3. Con chuột là giúp em điều khiển máy tính thuận lợi, nối với B. Và 4 chính là bàn phím dùng để nhập thông tin vào trong máy tính. Câu số 2. Trong máy tính bảng và điện thoại thông minh thì bộ phận nào tiếp nhận thông tin vào? Đó chính là màn hình cảm ứng. Nó thay thế cho chuột và bàn phím. Câu số 3. Minh đang sử dụng máy tính trong phòng thì phát hiện có mùi khét từ dây điện. Theo em thì Minh nên làm gì? A. Vẫn tiếp tục công việc của mình. B. Mở cửa to ra cho nó bớt đi cái mùi khét. C. Chạy ra ngoài và báo với người lớn. D. Rút dây cắm điện ra. Đáp án đúng là phải chạy ra ngoài và báo với người lớn ha. Phần nội dung cuối cùng của bài học là vận dụng máy tính để bàn. Phần nội dung cuối cùng của bài học là vận dụng máy tính để bàn. Nhà Minh có đầy đủ các bộ phận cơ bản, nhưng mà Minh không có nghe được âm thanh. Như vậy thì theo em thì để nghe được âm thanh thì nhà Minh cần phải lắp thêm thiết bị nào vào máy tính đây? Cô nghĩ là tất cả mọi người đều trả lời được câu này ha. Nếu mà trả lời được thì hãy để lại bình luận nào. Rồi, nội dung của bài học tới đây là hết. Mến chào, tạm biệt và hẹn gặp lại các em ở bài số 4, làm việc với máy tính.